sao? Con lấy xe đi mua cháo cho nó với lại tí trở về. À, sáng em tối mà kiểu là nấu ăn nữa. Còn vừa thay bỉm vừa đái được cái váy. Đái được à? Làm sao mà đái được? Lúc mà nó ngủ dậy xong rồi nó đái, nó cởi xong rồi nó đái luôn thì. À, cũng vừa về mà đi hết họ lộ thì nên đến trên này thành họ của mẹ của bà Lộ ấy. Các ông ấy bảo đi nên lăng trên họ ngoại của mẹ của bà Lộ. Thì cũng đi để cao này thành mình trở về. Nên ăn hả? Nên lăng của mẹ của bà bố mẹ của Bà Lộ á? Vậy mãi đâu? Trên chỗ chùa đấy thành ấy. Bà Lộ nhà mình ở Bách Thành à mẹ? 3 tháng 10 đến thành. Họ Lộ của ngoại. Mẹ của bà ở trên đấy. Bố mẹ của bà trên đấy. Em không cái áo của bố đâu. Đêm nó khóc lên đấy à? Vâng. Đốt nó ngủ không? Có. Có thì phải biết sao. Đúng rồi nhỉ. Tiếp tối qua về thấy nó khác khác à? Nó tính đi này. Tôi nhìn nó khác khác làm sao? Chả định cái cô Hương rồi. Cô định nó về. Cô đòi để cô điệu thằng cò ấy. Nó về đã. Gửi xe. Xe có ý là của Đây là mai. mình phải bầu nữa rồi. Hôm nay thì đi mua 20 mấy nghìn quả bầu chứ. 20 nghìn á? Thấy Thế rồi. rồi mình có một quả thôi. Mẹ bảo có biết đâu. Thấy ngày đây có bầu thì thế nào mà. Đi đám mấy giò xôi về. Rồi ít cái. Rồi con mừng ở đây bầm hả? Đám ấy. Bầm hả? Vâng.